Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình có một cái tình huống này rất là hay. Đó là cái ống này nó cố định này, ống này cố định và khu này là cố định luôn. Và mình muốn gắn thêm một cái khóa này các bạn vào đây. Đó. Để lấy nước ra các bạn. Lấy nước ra như thế này. Nếu như mà các bạn cắt cái đoạn ống này ra để gắn cái này vào á, gắn cái T thế này vào á, là không bao giờ gắn được nha. Khoảng cách này rất là ngắn, không thể nào gắn vô được. Rồi. Như vậy thì trong trường hợp này chúng ta phải biết cách thì chúng ta mới gắn được nó khỏe và đơn giản. Bây giờ các bạn sẽ xem cách mình làm nhé. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Oh no, Như vậy là mình đã gắn xong cái vòi nước lên một cái tên trong một đường ống mà đang có nước nhé. Mình có khóa đây nhưng mình không có khóa, mình để cho nước đang chảy luôn. Thì nếu trong trường hợp có nước thì các bạn sẽ làm như vậy, bảo đảm an toàn và chắc chắn luôn. Đấy, lưu ý cái bước này nè, nó quan trọng. Rồi, các bạn thấy clip hay tặng mình một like nhé, mình nhớ chia sẻ bên cạnh các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé. Chào các bạn.